Các bạn, hôm nay kênh lọc nước Aqualine chúng tôi hướng dẫn các bạn chế bộ sục khí còn gọi là Venturi, tạo khí cho hồ nuôi tôm, hồ cá, lấy khí nước giếng khoan. Đây là cái bộ hoàn thiện chúng tôi vừa làm xong. Thăng ống 60, đầu vào nước 49, đầu nước ra 49. Chuẩn bị một tơi 60 giảm 49, một đoạn ống 60 dài 20 cm, một đoạn ống 60 dài 15 cm, một bộ hút sâu thăng ống 60 hút sâu 30 m và hai cái giảm 60 49. Đây là một bộ đầy đủ cho chúng ta chế bộ sục khí gọi là Venturi. Rồi sau đây tôi sẽ tiến hành làm cho các bạn tham khảo. Trước tiên ta dán đoạn ống ngắn 15 cm vào tơi 60 49. Tiếp theo ta cho bộ hút sâu vào trong tơi, sao cho đường nước vào nằm ở tim giảm 60 49, đường ống vô 49 và đóng xuống. Nằm ngay tim là được. Tiếp theo ta dán một cái giảm 60 49 vào đầu trên, đầu lấy khí. Tiếp tục dán đoạn ống dài vào đầu dưới, đầu nước ra. Tiếp theo ta dán giảm 60 49 vào đầu nước ga, thăng ống 60. Chưa đầy 5 phút thì chúng ta đã chế xong một bộ sục khí gọi là Venturi, lấy khí nước giếng khoan hoặc là lấy khí cho hồ nuôi tôm, hồ cá. Sau đây là tới công đoạn test khí cho bà con tham khảo.
quy trình cách nước. Xin chào tạm biệt anh chị. Tôi đã test xong bộ sục khí 49 ống vào thang ống 60.